Thế giới nín thở với những diễn biến căng như dây đàn ở chảo lửa Đông Âu. Ukraine tuyên bố tấn công sở chỉ huy Nga, tố đối phương cướp bóc ở Zaporizhia. Trong khi đó, từ địa Bakhmut vẫn ác liệt. Kiev nói tình hình khó cực độ khi Wagner cố đột phá từ nhiều hướng. Viện nghiên cứu tại Mỹ chỉ ra chính quyền Nga và Wagner mâu thuẫn đỉnh điểm khi hàng nghìn lính chôn mình ở Bakhmut. Cụ thể ra sao? Đáng chú ý, Nga bắt giữ công dân phản quốc nghi hoạt động cho tình báo Ukraine. Politico cảnh báo căng thẳng đang nổi lên giữa Mỹ và Ukraine giữa lúc dầu sôi lửa bỏng. Một số tin tức đáng chú ý khác: Mỹ củng cố vị trí ông trùm xuất khẩu vũ khí, châu Âu tăng cường mua khí tải. Reuters đưa tin, Chủ tịch Trung Quốc có kế hoạch thăm Nga vào tuần tới. Triều Tiên thông qua các biện pháp răn đe chiến tranh trước khi Mỹ-Hàn tập trận lớn. Trung Quốc cảnh báo Philippines không được thắt chặt quan hệ quân sự với Mỹ. Tất cả sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Chào mừng quý vị đến với chương trình tin quốc tế. Thưa quý vị, tình hình mặt trận ở Ukraine vẫn vô cùng cam go với vô vàn đòn đánh ác liệt. Hôm 13 tháng 3, trang tin Ukrainska Pravda cho biết trong vòng 24 giờ, lực lượng vũ trang Ukraine đã đẩy lùi 102 đòn tấn công của Nga và đả phá hàng loạt sở chỉ huy, hệ thống phòng không cũng như điểm tập trung quân của đối phương. Thông tin từ Bộ Tổng tham mưu lực lượng vũ trang Ukraine cho biết, mặc dù tổn thất nặng nề, nhưng Nga vẫn tiến công dữ dội ở hàng loạt mặt trận, bao gồm Liman, Bakhmut, Avdiivka, Marinka và Satas. Trong vòng 24 giờ, Kiev tuyên bố đẩy lùi 102 đòn đánh dữ dội của Moscow vào các mặt trận khói lửa nói trên. Cụ thể, Ukraine nói Nga đã tiến hành 3 cuộc tấn công bằng tên lửa ở Sloviansk và Donetsk, trong đó có một cơ sở hạ tầng dân sự. Cùng với đó là tiến hành 8 đòn không kích, 49 lần dùng hệ thống tên lửa phóng loạt càn quét. Theo Kiev, Moscow đang cố gắng chọc thủng tuyến phòng ngự của Ukraine ở Kupiansk và Liman. Đáng chú ý, Ukraine tố Nga tiến hành cướp bóc tại một số khu vực mà nước này kiểm soát. Cụ thể, tại thành phố Enerhoda thuộc tỉnh Zaporizhia, Moscow bị tố lấy đi các thiết bị trong trung tâm đào tạo nhân viên của nhà máy điện hạt nhân Zaporizhia. Mặt khác, theo Ukrainska Pravda, không quân Ukraine đánh mạnh vào hệ thống tên lửa phòng không của Nga, đồng thời tiến hành 6 cuộc tấn công vào quân và khí tài của kẻ thù, cùng 2 bãi chứa đạn dược, một kho chứa nhiên liệu. Trong khi đó, từ địa Bakhmut vẫn đang là nấm mồ chôn lực lượng Nga và Ukraine. Dù vậy, các bên vẫn đang giằng co vô cùng quyết liệt, không bên nào có dấu hiệu khoan nhượng. Sky News hôm 13 tháng 3 dẫn lời một chỉ huy hàng đầu của Kiev cho biết quân đội nước này đã đẩy lùi nhiều đòn đánh của Moscow tại mặt trận tàn khốc. Lực lượng lính đánh thuê Wagner của Moscow được cho là đã đạt đột phá ở nhiều mũi tiến công. Thượng tướng Oleksandr Syrskyi, tư lệnh lục quân Ukraine hôm 13 tháng 3 cho biết tình hình xung quanh Bakhmut vẫn còn khó khăn. Hỏa lực của Kiev đã phá tan mọi nỗ lực của kẻ thù nhằm chiếm lấy thị trấn này. Ông Syrskyi nói rằng các lực lượng của nhóm Wagner thân Nga đang tấn công từ nhiều hướng nhằm cố gắng chọc thủng phòng tuyến của Ukraine, mở đường tiến tới các quận trung tâm của Bakhmut. Sky News cho biết chưa thể xác minh độc lập thông tin trên. Trước đó, đài này đưa tin cả Nga và Ukraine đều chịu tổn thất nặng nề khi giao tranh quanh Bakhmut. Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky hôm 12 tháng 3 đã nói rằng kể từ ngày 6 tháng 3, khoảng 1.100 binh sĩ Nga đã thiệt mạng trong cuộc chiến ở Bakhmut. Thưa quý vị, The Guardian hôm 13 tháng 3 dẫn phân tích của Viện Nghiên cứu Chiến tranh có trụ sở tại Mỹ, gọi tắt là ISW, cho rằng mâu thuẫn giữa Bộ Quốc phòng Nga và lãnh đạo tập đoàn lính đánh thuê Wagner đã lên đến đỉnh điểm khi hàng nghìn chiến binh nằm xuống vĩnh viễn ở vũng lầy máu Bakhmut. Theo phân tích của ISW, Bộ Quốc phòng Nga đang đặt mục tiêu ưu tiên loại bỏ lính đánh thuê Wagner ở chiến trường Bakhmut, vì cho rằng Wagner đang làm chậm bước tiến của lực lượng chính quy ở mặt trận này. Theo Viện Nghiên cứu ISW, kể từ khi cuộc xung đột ở Ukraine bắt đầu, ông Prigozhin đã tiến hành một chiến dịch không ngừng phỉ báng các nhân vật cấp cao trong quân đội Nga, bao gồm Bộ trưởng Quốc phòng Nga Sergei Shoigu và Tổng tham mưu trưởng Valery Gerasimov. Giờ đây, khi nhóm này không giành được tiến bộ đáng kể, có thể Bộ Quốc phòng Nga đang nắm bắt cơ hội hạ bệ ông Prigozhin, phá vỡ tham vọng tạo được sức ảnh hưởng lớn hơn ở Điện Kremlin của lãnh đạo Wagner. ISW tin rằng kể từ tháng 10 năm ngoái, Tổng thống Nga Vladimir Putin có thể rơi vào tình trạng lo lắng đến mức báo động trước tham vọng chính trị của ông Prigozhin.
ông chủ điện Kremlin có khả năng ngăn chặn Bộ Quốc phòng Nga tung đòn trực diện vào ông Prigozhin. Thay vào đó, Tổng thống sẽ trao nhiều quyền lực hơn cho giới lãnh đạo quân sự Nga. Theo ISW, diễn biến trên có khả năng đe dọa ông Prigozhin khi ông ấy liên tục chỉ trích Bộ Quốc phòng Nga và khiến mâu thuẫn giữa lực lượng Wagner và giới lãnh đạo quân sự ngày một tồi tệ. Giữa lúc chiến sự sục sôi, phe ly khai thân Nga đã tố Ukraine tăng cường nỗ lực tuyển dụng phụ nữ có kiến thức về hóa học và sinh học phục vụ trong quân đội. TASS đưa tin hôm 13 tháng 3. Cụ thể, dẫn nguồn tin tình báo Nga, ông Andrei Maroko, quan chức về hưu của Cộng hòa Nhân dân Luhansk tự xưng nói rằng các văn phòng tuyển dụng nghĩa vụ quân sự của Ukraine đã tăng cường chiêu mộ tân binh là phụ nữ. Ngoài kiến thức chuyên ngành quân sự thông thường, họ còn gia tăng yêu cầu tân binh nữ có học vấn về hóa học, công nghệ sinh học. Độ tuổi ưu tiên là từ 22 cho đến 45. Theo ông Maroko, những phụ nữ chấp thuận ký hợp đồng sẽ nhanh chóng được đưa vào quân ngũ và cấp đặc quyền quân sự. TASS cho biết, trong nhiều tháng qua, truyền thông Ukraine còn đưa tin về việc các nhân viên tại trung tâm tuyển dụng và hỗ trợ xã hội phát thư tuyển quân cho đàn ông nước này, thậm chí còn dùng đến vũ lực. Ở diễn biến khác, Cơ quan An ninh Liên bang Nga FSB cho biết đã bắt giữ một công dân phản quốc có hành động làm lợi cho Tổng cục Tình báo Bộ Quốc phòng Ukraine. Mục tiêu chính của người này là lôi kéo lính Nga tiết lộ vị trí chiến đấu và đánh cắp thiết bị quân sự. TASS đưa tin hôm 13 tháng 3, cơ quan truyền thông của FSB tuyên bố chúng tôi đã ngăn chặn hành vi bất hợp pháp của một công dân Nga ở vùng Novgorod. Anh ta đã tiếp cận những người bước vào quân ngũ thông qua đợt huy động một phần và lôi kéo họ phạm tội phản quốc thông qua việc tiết lộ thông tin về địa điểm đóng quân cũng như đánh cắp và vận chuyển thiết bị quân sự. Họ cũng bị dụ dỗ tự nguyện đầu hàng Ukraine. Phía FSB cho biết các thủ tục tố tụng hình sự liên quan đến nghi phạm trên đang được tiến hành trên cơ sở hợp tác bí mật với nước ngoài hoặc tổ chức quốc tế. Do quá trình điều tra, tòa án đã quyết định tạm giam nghi phạm trong 2 tháng. Hiện lực lượng chức năng đang điều tra và thu thập bằng chứng phạm tội của người này. Thưa quý vị, chiến trường Đông Âu chưa có dấu hiệu hạ nhiệt. Ukraine vẫn cần dựa vào sự hỗ trợ của Mỹ và đồng minh rất nhiều. Tuy nhiên, Politico mới đây chỉ ra dường như căng thẳng đang nổi lên trong quan hệ giữa Washington và Kiev giữa lúc dầu sôi lửa bỏng. Cụ thể ra sao? Mời quý vị tiếp tục tìm hiểu. Politico trích nguồn tin trong Nhà Trắng cho biết Mỹ và Ukraine đang có sự khác biệt ngày càng lớn về mục tiêu chính trong cuộc xung đột. Diễn biến này được hãng tin ghi nhận thông qua cuộc trao đổi với 10 quan chức, nhà lập pháp và chuyên gia. Theo đó, cả Mỹ và Ukraine được cho là đều đang cố gắng thống nhất, nhưng rạn nứt đã xuất hiện. Politico cũng cho biết các quan chức chính quyền Mỹ bắt đầu lo lắng rằng Ukraine đang đổ quá nhiều nhân lực và đạn dược vào trận địa Bakhmut. Ngoài ra, các quan chức Nhà Trắng nói với hãng tin rằng đã có những lúc Washington khó chịu với những yêu cầu cấp vũ khí liên tục từ Kiev. Phát biểu về cuộc xung đột ở Ukraine, ông Michel McCaul, Chủ tịch Ủy ban Đối ngoại Hạ viện Mỹ chất vấn, chính quyền không có mục tiêu và chính sách rõ ràng đối với xung đột ở Đông Âu. Có phải là họ muốn kéo dài xung đột, đúng như những gì mà Tổng thống Vladimir Putin mong muốn? Có phải chính quyền chỉ cấp vũ khí đủ để Ukraine tồn tại thay vì giành chiến thắng hay không? Hiện tại tôi không thấy chính sách nào có thể thúc đẩy thắng lợi cho Kiev. Không làm điều đó, thì những gì chúng ta đang làm có ý nghĩa gì? Theo Politico, khi xung đột Ukraine bước sang năm thứ 2, Mỹ vẫn sát cánh với quốc gia Đông Âu này. Tuy nhiên, thực sự đã có những lời xì xào đầy ngờ vực liệu rằng quan hệ giữa hai nước sẽ bền vững đến đâu nếu chiến sự tiếp diễn. Về phía Hàn Quốc, bất chấp lời kêu gọi cấp vũ khí cho Kiev từ cả phương Tây và Ukraine, Bộ Quốc phòng nước này vẫn một mực từ chối và khẳng định không thay đổi lập trường của mình. Hôm 13 tháng 3, trả lời TASS về quyết định của Cơ quan Quản lý Chương trình Mua sắm Quốc phòng DAPA về việc cho phép Ba Lan chuyển giao pháo Krab và các bộ phận do Seoul sản xuất cho Ukraine, Bộ Quốc phòng Hàn Quốc khẳng định lập trường về việc chuyển giao vũ khí cho Ukraine không đổi. Seoul từ chối chuyển trực tiếp vũ khí sát thương cho Kiev. Thông điệp trên được đưa ra sau khi Reuters dẫn lời một quan chức cấp cao của Hàn Quốc cho biết vào năm 2022, Cục Quản lý Mua sắm Quốc phòng Hàn Quốc đã phê duyệt cho phép Ba Lan chuyển giao các khẩu pháo Krab của nước này có trang bị khung gầm của Hàn Quốc cho Ukraine. Trước đó, Bộ Quốc phòng Hàn Quốc chỉ ra pháo của Ba Lan không chỉ sử dụng các bộ phận do Hàn Quốc sản xuất mà còn có cả thiết bị xuất xứ từ Anh, Đức và Pháp. Seoul nhấn mạnh Krab không phải là hoàn toàn do Hàn Quốc phát triển, nên việc chuyển giao những khẩu pháo này không thể đồng nghĩa với việc Seoul chuyển vũ khí sát thương sang Ukraine.
Reuters dẫn lời một số chuyên gia hàng đầu về các vấn đề xung đột hôm 13 tháng 3 cho biết, tính đến năm 2022, các quốc gia châu Âu đã tăng mức nhập khẩu các loại vũ khí chính yếu của mình lên 47% so với 5 năm trước đó, trong khi tỷ trọng xuất khẩu vũ khí của Mỹ trên toàn cầu tăng từ 33% lên 40%. Peter D. Wiedemann, nhà nghiên cứu cấp cao của Viện Nghiên cứu Hòa bình Quốc tế Stockholm, gọi tắt là SIPRI, cho biết, dù các hoạt động chuyển giao vũ khí trên toàn cầu đã giảm, các giao dịch khí tài của châu Âu vẫn tăng mạnh do căng thẳng ngày một gia tăng với Nga. Theo SIPRI, các vũ khí chính yếu mà phương Tây nhập khẩu bao gồm máy bay, tàu chiến, xe tăng, pháo, tên lửa và các hệ thống phòng thủ hạng nặng khác. Các quốc gia châu Âu trong Liên minh NATO đã tăng nhập khẩu vũ khí lên 65% so với giai đoạn 5 năm trước đó, trong khi trên quy mô toàn cầu, các hoạt động chuyển giao vũ khí đã giảm 5,1%. Cuộc xung đột giữa Nga và Ukraine bùng nổ vào năm ngoái đã thúc đẩy các nước châu Âu gấp rút tăng cường phòng thủ hơn nữa. Mỹ và Nga là những nhà sản xuất vũ khí lớn nhất và lớn thứ hai thế giới trong 3 thập kỷ qua. Mức xuất khẩu vũ khí của Hoa Kỳ tăng 14% từ năm 2013 đến 2017. Nước này sở hữu 40% lượng khí tài xuất khẩu trên toàn cầu. Thị phần của Nga giảm từ 22% xuống 16%. Chuyên gia Simon T. Wiedemann thuộc SIPRI nhận định, có khả năng cuộc xung đột Ukraine sẽ hạn chế hơn nữa hoạt động xuất khẩu vũ khí của Nga do Moscow ưu tiên để dành vũ khí, trang bị cho quân đội. Ngoài ra, nhu cầu mua vũ khí của Moscow từ các nước khác cũng sẽ giảm do lệnh trừng phạt mà phương Tây áp đặt. Vào năm 2022, SIPRI đã cảnh báo rằng kho vũ khí hạt nhân toàn cầu có khả năng tăng lên trong những năm tới. Ở diễn biến đáng chú ý khác, Reuters hôm 13 tháng 3 cho biết, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình đang lên kế hoạch tới Nga để gặp Tổng thống Vladimir Putin ngay trong tuần tới. Reuters dẫn lời các nguồn tin cho biết, hai nhà lãnh đạo Trung Quốc và Nga sẽ gặp nhau ở Moscow nhưng không cung cấp thêm chi tiết. Tính đến chiều ngày 13 tháng 3, Bộ Ngoại giao Trung Quốc chưa xác nhận thông tin nói trên. Hồi tháng 1, hãng thông tấn TASS đưa tin, Tổng thống Nga Vladimir Putin đã mời Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình sang thăm Nga vào mùa xuân. Trong khi hồi tháng trước, Wall Street Journal cho biết chuyến thăm Moscow của Chủ tịch Tập Cận Bình có thể diễn ra vào tháng 4 hoặc đầu tháng 5. Được biết, thời gian qua, Trung Quốc đề nghị làm trung gian giải quyết cuộc xung đột Ukraine thông qua biện pháp hòa bình. Nước này cũng đã công bố đề xuất kế hoạch hòa bình cho cuộc khủng hoảng gồm 12 điểm. Cho đến nay, Trung Quốc từ chối lên án Nga do chiến dịch quân sự đặc biệt Ukraine. Bắc Kinh còn chỉ trích phương Tây đơn phương áp lệnh trừng phạt lên Moscow. Liên quan đến tình hình Đông Bắc Á, truyền thông nhà nước Triều Tiên ngày 12 tháng 3 cho biết nước này đã thông qua các biện pháp răn đe chiến tranh quan trọng thiết thực. Quyết định được đưa ra trước khi Mỹ và Hàn Quốc tiến hành các cuộc tập trận quân sự chung trong tuần này, theo hãng tin Yonhap. Tuyên bố được đưa ra tại cuộc họp mở rộng của Quân ủy Trung ương Đảng Lao động Triều Tiên do nhà lãnh đạo Kim Jong-un chủ trì. Cuộc họp đã thảo luận và thông qua các bước đi thiết thực quan trọng để sử dụng hiệu quả, mạnh mẽ và cứng rắn hơn những biện pháp răn đe chiến tranh nhằm đối phó với tình hình hiện nay khi những hành động khiêu khích chiến tranh của Mỹ và Hàn Quốc đang tiến gần đến lằn ranh đỏ. Hãng thông tấn KCNA cho hay, hôm 9 tháng 3, nhà lãnh đạo Kim Jong-un đã thị sát đơn vị pháo binh Hwasong. Ông nhấn mạnh quân đội Triều Tiên cần phải luôn cảnh giác với mọi hoạt động chiến tranh của đối phương. Trước đó, em gái ông là bà Kim Yo-yong cảnh báo quốc gia Đông Á sẵn sàng thực hiện các hành động áp đảo chống lại các hoạt động quân sự của Mỹ và Hàn Quốc. Cũng nói về tình hình bán đảo Triều Tiên, Hàn Quốc và Mỹ ngày 13 tháng 3 đã khởi động cuộc tập trận quân sự quy mô lớn được thiết kế để tăng cường khả năng phòng thủ và ứng phó với các mối đe dọa gia tăng từ Triều Tiên. Giữa lúc ấy, thì Bình Nhưỡng tiết lộ vụ phóng tên lửa hành trình từ tàu ngầm vào ngày trước đó, vén màn về các hành động quân sự mà nước này nhiều lần cảnh báo. Theo tờ Korea Herald, trong bối cảnh Triều Tiên đang tăng tốc xây dựng quân đội, cuộc tập trận lá chắn tự do kéo dài 11 ngày có mục tiêu giúp quân đội Mỹ và Hàn Quốc nâng cao khả năng sẵn sàng chiến đấu và thế trận phòng thủ trong kịch bản chiến tranh thực sự. Theo Hội đồng Tham mưu trưởng Liên quân Hàn Quốc JCS, cuộc tập trận lá chắn tự do đưa ra các kịch bản môi trường an ninh luôn thay đổi do hoạt động ngày càng quyết liệt của Triều Tiên. Seoul nhấn mạnh, cuộc tập trận dựa trên các kế hoạch hành động của Mỹ-Hàn nhằm bảo vệ nước châu Á khỏi cuộc xâm lược của Triều Tiên và do đó cuộc tập trận có bản chất phòng vệ. Theo Korea Herald, cuộc tập trận đề cập đến mọi giai đoạn chiến tranh trên bán đảo Triều Tiên, bao gồm quản lý khủng hoảng, chuyển sang giai đoạn chiến tranh, phản công và ổn định tình hình ở quốc gia phía Bắc bán đảo Triều Tiên. Song song với lá chắn tự do, Liên minh Mỹ-Hàn còn dự định tổ chức khoảng 20 cuộc diễn tập thực địa với tên gọi chung là lá chắn chiến binh.
Đáp lại, truyền thông Triều Tiên ngày 13 tháng 3 cho biết, cuộc tập trận cho thấy mức độ cực kỳ hiếu chiến chưa từng có về quy mô và kịch bản của cuộc tập trận. Đáng chú ý, truyền thông Triều Tiên còn công bố phóng thử thành công 2 tên lửa hành trình chiến lược từ tàu ngầm từ ngoài khơi thành phố duyên hải Sinpo, phía đông Triều Tiên. Theo Korea Herald, Triều Tiên đã đe dọa sẽ thực hiện các hành động ăn miếng trả miếng chống lại các cuộc tập trận quân sự vào mùa xuân hàng năm giữa Hàn Quốc và đồng minh. Ở diễn biến khác, một cuộc thăm dò của Kyodo News ngày 13 tháng 3 cho thấy đa số người dân Nhật Bản ủng hộ giải pháp của Hàn Quốc đối với vấn đề lao động cưỡng bức thời chiến. Đây là một phần trong nỗ lực của Seoul nhằm cải thiện quan hệ với Tokyo sau nhiều năm quan hệ song phương lạnh nhạt. Tuần trước, Hàn Quốc đã tiết lộ kế hoạch giải quyết tranh chấp bồi thường cho nạn nhân lao động thời chiến. Theo đó, một tổ chức do chính phủ Hàn Quốc hậu thuẫn sẽ bồi thường cho các nạn nhân thay vì các công ty Nhật Bản đã bị kiện. Thủ tướng Nhật Bản Fumio Kishida đã ca ngợi đề xuất này, nói rằng quyết định của Hàn Quốc sẽ giúp khôi phục mối quan hệ giữa Tokyo và Seoul. Tuy nhiên, theo cuộc khảo sát của Kyodo News, 33,3% số người Nhật Bản được hỏi không đánh giá cao động thái này, trong khi đó 57,1% người dân ủng hộ giải pháp được phía Hàn Quốc đưa ra. Diễn biến căng thẳng khác, hôm 12 tháng 3, Bộ Ngoại giao Trung Quốc đã lên tiếng cảnh báo Philippines không nên thắt chặt hợp tác quân sự với Mỹ. Trung Quốc cho rằng các hành động của Mỹ là để phục vụ cho chiến lược địa chính trị của mình và gây bất lợi cho chính sách an ninh của Manila. Đại sứ quán Trung Quốc tại Philippines đã đưa ra cảnh báo này vào ngày Chủ nhật vừa qua, trong bối cảnh Tổng thống Ferdinand Marcos Jr. quyết định cho phép quân đội Mỹ bổ sung thêm 4 căn cứ quân sự ở Philippines. Đại sứ quán Trung Quốc tuyên bố sự hợp tác này sẽ đẩy Philippines vào thế đối đầu với Trung Quốc và tham gia cuộc đua địa chính trị. An ninh và hòa bình của Philippines sẽ gặp nguy hiểm. Đại sứ quán Trung Quốc cũng thúc giục chính quyền Manila tránh xa những nỗ lực lãnh đạo toàn cầu của Mỹ. Trung Quốc đã cáo buộc Mỹ và NATO cư xử giống như thời kỳ chiến tranh lạnh. Đại sứ quán nói thêm, giờ đây Trung Quốc và Philippines là những nước trong khu vực châu Á đang phục hồi lại sau đại dịch COVID-19. Chúng ta nên có quyết định đúng đắn để duy trì quan hệ láng giềng tốt đẹp và đạt được lợi ích chung. Chuyển sang một số tin tức khác đáng chú ý. Thưa quý vị, giám đốc điều hành của một công ty đa quốc gia có trụ sở tại London cho rằng Vương quốc Anh nên hỗ trợ tốt hơn cho lĩnh vực công nghiệp xanh để theo kịp các quyết sách của Mỹ và EU. Hãng tin The Guardian hôm 12 tháng 3 dẫn lời ông Miles Robert, giám đốc công ty kinh doanh bao bì đa quốc gia DS Smith, cho biết triển vọng không rõ ràng về các dự án điện giảm thải carbon khiến công ty đang gặp khó khăn nếu muốn đầu tư vào những cơ sở mới. Các công ty bao bì vốn có nhu cầu sử dụng điện rất lớn, nhưng chính phủ Anh lại chưa có kế hoạch cụ thể về các dự án sản xuất điện thân thiện với môi trường. Hiện tại các doanh nghiệp tại Anh cần chính phủ thực hiện những chính sách hỗ trợ tương tự Mỹ và châu Âu. Nếu không được hỗ trợ, nhiều khả năng các công ty tại Anh không thể duy trì sức cạnh tranh trên thị trường thế giới. Ông Miles Robert nhận xét. Được biết, phát biểu của ông Miles Robert được đưa ra vài ngày trước khi Thủ tướng Anh Jeremy Hunt thông báo dự thảo ngân sách mùa xuân. Theo đó, chính phủ Anh đang xem xét một chương trình giảm thuế trong dài hạn, theo hướng các công ty sẽ được miễn thuế doanh nghiệp thay vì được khấu trừ hưu bổng. Kế hoạch này có thể khiến chính phủ Anh tiêu tốn số tiền 11 tỷ bảng mỗi năm. Bù lại, các công ty có thể khấu trừ toàn bộ chi phí đầu tư ngay trong năm phát sinh, thay vì phải khấu trừ qua nhiều năm. Mặc dù vậy, chính phủ Anh vẫn chưa đưa ra bất kỳ tín hiệu nào về ý định trợ cấp cho ngành công nghiệp xanh với những chính sách tương tự như Mỹ hoặc EU. Hiện tại chỉ có một số thông tin liên quan đến những dự án góp phần giảm khí thải carbon, chẳng hạn như kế hoạch 500 triệu bảng Anh để sản xuất pin Gigafactory hay dự án 300 triệu bảng để xây dựng lò cao ở 2 nhà máy thép. Theo hãng tin The Guardian, Hoa Kỳ đã quyết định chi 369 tỷ đô la để trợ cấp cho lĩnh vực công nghệ xanh theo đạo luật giảm phát thải. Trong khi đó, EU đang cố gắng thực hiện chính sách hỗ trợ cho các công ty khi một số doanh nghiệp cảnh báo đang cân nhắc ưu tiên đầu tư vào Mỹ. Hãng tin Reuters cho hay, Bộ trưởng Tài chính Đức cho rằng quốc gia này nên sớm đưa ra các quyết định về chi tiêu để khắc phục tình trạng thâm hụt ngân sách do dịch COVID-19 và khủng hoảng năng lượng. Được biết, trong thông báo cho Thủ tướng Đức hôm 8 tháng 3, Bộ trưởng Tài chính Đức Christian Lindner cho biết ông sẽ không thể trình bày các đề xuất về ngân sách năm 2024 tại cuộc họp nội các trong tuần này vì vẫn chưa đạt được những thỏa thuận sau cùng. Trả lời phỏng vấn kênh truyền hình ARD hôm 12 tháng 3, ông Lindner nói rằng đang có những khúc mắc xung quanh việc chi tiêu. Đức cần phải cân bằng ngân sách. Tuy nhiên, tăng trần nợ công và tăng thuế không phải là những lựa chọn hợp lý. Theo nguồn tin của Reuters,
Vào tháng trước, giữa ông Lindner thuộc Đảng Dân Chủ Tự do ủng hộ doanh nghiệp và Bộ trưởng Kinh tế Robert Habeck của Đảng Xanh đã xuất hiện mâu thuẫn xung quanh kế hoạch ngân sách năm 2024. Một số thành viên Đảng Xanh lo ngại ngân sách sẽ không đủ tiền để chi cho những dự án của họ, nhất là khi chính phủ cam kết tuân theo các quy định về trần nợ công. Ông Habeck phản đối đề xuất của ông Lindner và kêu gọi Bộ trưởng Tài chính Đức không được tự ý ưu tiên cho một số lĩnh vực, chẳng hạn như tăng chi tiêu cho quân đội hay giảm thuế cho lĩnh vực ẩm thực. Trong khi các thành viên của Đảng Xanh cho biết không chấp nhận kế hoạch ngân sách, thì ông Lindner phản bác thẳng thừng. Bộ trưởng Tài chính Đức cho biết mặc dù đang ở tình thế khó khăn, nhưng kế hoạch ngân sách vẫn có thể được thông báo vào tháng 6. Thưa quý vị, giá dầu thô trên thị trường thế giới đảo chiều tăng sau khi khởi động phiên giao dịch đầu tuần không thật sự mạnh mẽ. Thông tin tích cực từ thị trường Trung Quốc và đồng đô la suy yếu là các yếu tố góp phần hỗ trợ cho giá dầu. Hãng tin Reuters ngày 13 tháng 3 cho hay sau khi giảm vào đầu phiên giao dịch, giá dầu Brent tăng 0,23% lên mức 82,97 đô la một thùng. Trong khi đó, giá dầu WTI tăng 0,26% lên 76,88 đô la một thùng. Theo dự báo vừa được ngân hàng ANG công bố, các nhà phân tích cho rằng, theo phân tích kỹ thuật, các mức hỗ trợ tâm lý của giá dầu đang rất dễ bị phá vỡ khi Fed có thể tiếp tục thắt chặt tiền tệ, một yếu tố góp phần tạo thêm áp lực trong bối cảnh tồn kho dầu thô của Mỹ đang ở mức cao. Dù vậy, thông tin tích cực từ thị trường Trung Quốc có thể cứu vớt tình trạng trên. Trả lời phỏng vấn hôm 12 tháng 3, Giám đốc điều hành tập đoàn Saudi Aramco, ông Amin Nasser cho biết, nếu Trung Quốc mở cửa trở lại, việc Bắc Kinh mua nhiên liệu cho máy bay và đáp ứng công tác dự phòng sẽ khiến nhu cầu trên thị trường tăng thêm 2 triệu thùng. Đây là lý do tập đoàn giữ quan điểm lạc quan một cách thận trọng về giá dầu trong ngắn và trung hạn. Bên cạnh đó, việc ngân hàng SVB phá sản và ngân hàng tiền ảo Signature Bank bị đóng cửa đang dẫn đến lo ngại bán tháo tài sản trên thị trường tài chính Mỹ, khiến cho đồng đô la suy yếu. Đồng bạc xanh giảm giá đang khiến cho dầu thô trở nên rẻ hơn khi so với các ngoại tệ khác, một yếu tố có thể kích hoạt lực cầu và góp phần hỗ trợ cho giá dầu. Được biết, báo cáo việc làm của Mỹ đã giúp giá dầu có chuyển biến tích cực từ cuối tuần trước. Bộ Lao động Hoa Kỳ cho biết, số việc làm trong lĩnh vực phi nông nghiệp của Mỹ tăng 311.000 trong tháng 2, cao hơn so với số dự báo là 205.000 theo khảo sát của Reuters. Reuters đưa tin hôm 13 tháng 2, chính phủ New Zealand đang tăng cường hỗ trợ tài chính cho khoảng 1,4 triệu công dân như một nỗ lực bù đắp giữa lúc tình trạng lạm phát gia tăng. Và đây cũng có thể là một cách để chính quyền tạo thiện cảm cho người dân trước khi cuộc bầu cử toàn quốc diễn ra vào cuối năm nay. Tình trạng lạm phát ở New Zealand đang ở mức 7,2%, một mức rất cao trong gần 3 thập kỷ qua. Do đó, đây là nút thắt lớn mà chính quyền phải đối mặt trước thềm cuộc bầu cử, dự kiến diễn ra vào tháng 10 tới. Kết quả từ các cuộc thăm dò cho thấy đã có nhiều tranh cãi gay gắt xoay quanh vấn đề này. Thủ tướng New Zealand Chris Hipkins cho biết chính phủ sẽ tăng cường phúc lợi cho người về hưu, sinh viên, trẻ em và phụ huynh từ tháng tới. Chính phủ cũng sẽ sớm công bố các gói hỗ trợ giá cho thực phẩm thiết yếu như bánh mì và bơ, từ đó giảm bớt gánh nặng cho những người khó khăn giữa lúc chi phí sinh hoạt tăng cao. Kể từ khi giữ chức vụ thủ tướng, ông Hipkins tuyên bố tập trung giải quyết các vấn đề cơ bản như khủng hoảng chi phí sinh hoạt. Do đó, chính quyền phải gác lại việc xúc tiến một số dự án như sáp nhập các đài phát thanh và truyền hình nhà nước. Hôm 13 tháng 3, ông Hipkins lưu ý thêm, một số dự án khác cũng bị cắt giảm để dành ngân sách chi trả cho các khoản tăng phúc lợi. Kế hoạch nâng cấp phương tiện giao thông công cộng cũng kéo dài hơn so với kế hoạch. Vị lãnh đạo nhấn mạnh, tôi muốn người dân New Zealand biết rằng chính phủ đang nỗ lực hết sức để thích ứng với tình hình hiện tại. Thưa quý vị, kể từ ngày 13 tháng 3, Nhật Bản đã nới lỏng các yêu cầu đeo khẩu trang bắt buộc sau hơn 3 năm thắt chặt các biện pháp phòng dịch. Đơn vị điều hành công viên giải trí Disneyland và rạp phim Tohoku là những đơn vị lớn thông báo cho phép khách hàng không đeo khẩu trang từ ngày 13 tháng 3 sau khi có quy định mới từ chính phủ. Tuy nhiên, theo các chuyên gia, nhiều khả năng người dân vẫn sẽ tiếp tục đeo khẩu trang dù các quy tắc được nới lỏng, do người Nhật từ lâu đã có thói quen đeo khẩu trang để tránh bị dị ứng do phấn hoa. Ông Hitoshi Oshitani, giáo sư Đại học Tohoku, người từng tham gia đưa ra biện pháp đối phó với dịch COVID-19, chia sẻ, đeo khẩu trang là một phần văn hóa của Nhật Bản, ngay cả trước khi đại dịch COVID-19 xảy ra, nên nhiều người dân vẫn sẽ đeo khẩu trang dù biện pháp phòng dịch không còn khắt khe. Bà Yutaka Izawa, 60 tuổi, cư dân Tokyo chia sẻ, dù gì đi nữa, tôi vẫn nghĩ đeo khẩu trang trên phương tiện giao thông công cộng sẽ an toàn hơn, nó giúp chúng ta đề phòng các bệnh lây nhiễm.
Trước Nhật Bản, Hàn Quốc đã gỡ bỏ yêu cầu bắt buộc đeo khẩu trang hồi tháng 1. Tháng trước, Singapore cũng cho phép người dân không đeo khẩu trang. Mỹ và Vương quốc Anh đã tạm dừng hầu hết quy định đeo khẩu trang bắt buộc vào đầu năm ngoái. Reuters đưa tin hôm 12 tháng 3, một chiếc thuyền chở theo 47 người đã bị lật ngoài khơi Madagascar khi trên đường đến đảo Mayotte của Pháp. 22 người đã thiệt mạng sau vụ việc. Theo chính quyền Madagascar, cơ quan hàng hải và cảng sông cho biết, thuyền chở 47 người đã bị lật ở vùng biển ngoài khơi Ankadrom Borona, thuộc phía bắc Madagascar vào hôm 11 tháng 3. Cơ quan này cho biết, sau khi thuyền bị nạn, 23 người đã được cứu, trong khi 22 người khác thiệt mạng, có 2 người mất tích. Một sĩ quan cảnh sát giấu tên cho biết, hầu hết những người được giải cứu đã bỏ trốn để tránh bị bắt do cố gắng đến đảo Mayotte của Pháp một cách trái phép. Theo Reuters, giới chức Hoa Kỳ hôm 12 tháng 3 đã ngăn chặn hàng trăm người di cư, chủ yếu là công dân Venezuela, đang cố gắng vượt qua hàng rào thép gai và lá chắn từ Mexico tìm cách vào Mỹ. Dòng người di cư đã tập trung tại thành phố biên giới Ciudad Juárez của Mexico sau khi thất vọng với những bất cập trong việc xin tị nạn thông qua một ứng dụng mới của chính phủ Hoa Kỳ. Tuy nhiên, họ đã không thể vượt qua được biên giới giữa Mỹ và Mexico. Nhiều người trong số họ còn dắt con nhỏ đi cùng. Những di dân đã cố gắng phá bỏ những lá chắn bằng nhựa màu cam tại ranh giới của Hoa Kỳ, trong khi một số người cho biết họ đã bị ngăn chặn bởi bình xịt hơi cay. Cô Camila Pan, 18 tuổi, người Venezuela, nức nở nói rằng, chúng tôi chỉ muốn vào Mỹ để tìm kiếm một tương lai tốt hơn và có thể giúp đỡ gia đình mình. Cả cơ quan hải quan và bảo vệ biên giới Hoa Kỳ, CBP và cơ quan di cư quốc gia của chính phủ Mexico đều chưa đưa ra bình luận về vụ việc. Sau khi bị các sĩ quan ngăn cản và xảy ra xô xát, đám đông người di cư cuối cùng đã rời đi. Một vài người trong số đó đã kéo xuống bờ sông Rio Grande, con sông biên giới Mỹ-Mexico. Tuy nhiên, các quan chức nhập cư Mỹ đã được triển khai để theo dõi từ bờ biển bên kia khu vực. Nhiều người di cư đã bày tỏ sự thất vọng đối với quy trình xin tị nạn thông qua một ứng dụng do chính quyền Tổng thống Biden cung cấp mang tên CBP One nhằm hợp thức hóa các đơn đăng ký. Theo đó, các di dân cho rằng ứng dụng nói trên luôn bị trục trặc và luôn trong tình trạng quá tải, khiến họ rơi vào tình thế lấp lửng ở các khu vực biên giới đầy nguy hiểm. Bộ An ninh Nội địa Hoa Kỳ cho biết các bản cập nhật ứng dụng gần đây sẽ đơn giản hóa và đẩy nhanh tốc độ thực hiện quá trình cho những người muốn xin nhập cư. Theo Reuters đưa tin, vào hôm 12 tháng 3, các sĩ quan cảnh sát Úc đã giải cứu một con kangaroo con đang chới với giữa dòng nước khi trận lũ kỷ lục ở bang Queensland, Úc lên đến đỉnh điểm. Đây là cảnh các sĩ quan cảnh sát Queensland giải cứu một con kangaroo con chới với giữa dòng nước. Họ cũng đã phát hiện 2 con cá sấu lớn cách nơi chú chuột túi được giải cứu không xa. Theo Reuters, trận mưa lớn kéo dài trong tuần qua đã nhấn chìm thị trấn Bukato, xa xôi thuộc vùng vịnh Carpentaria, cách thủ phủ bang Brisbane của Úc khoảng 2.100 km về phía bắc. Chủ tịch hội đồng địa phương chịu trách nhiệm về thị trấn Bukato, Dan McKinley, hôm 12 tháng 3 cho biết 97 cư dân đã được sơ tán khỏi khu vực trong 48 giờ qua. Các khu vực miền đông nước Úc đã phải hứng chịu đợt La Nina, hiện tượng thời tiết ẩm kéo dài kỷ lục trong 2 năm, gây ra các đợt lũ lụt nghiêm trọng. Vào đầu năm nay, một trận lũ lụt thế kỷ cũng đã tấn công các khu vực nằm ở rìa phía bắc xa xôi của nước này. Tiếp tục chương trình, mời quý vị cùng khám phá lễ hội Rang Panchami vô cùng đặc sắc của người Hindu. Sự kiện diễn ra ở thành phố Bhopal, thủ phủ của bang Madhya Pradesh và thành phố Ujjain, miền Trung Ấn Độ. Rang Panchami cũng là một lễ hội chào đón mùa xuân, tương tự lễ hội Holi. Những người tham gia sẽ vui chơi nhảy múa và rắc hoặc là bôi màu lên nhau trong bầu không khí sôi động và cuồng nhiệt. Một người dân địa phương chia sẻ, đây là một sự kiện lâu đời ở Bhopal, trở thành dịp để các cộng đồng dân cư trong khu vực vui đùa với nhau với những màu sắc, nước và bóng bay. Trong khi đó ở Ujjain, vào ngày này, người dân sẽ tổ chức một buổi cầu nguyện đặc biệt tại đền Sri Mahakaleshwar và những lễ vật nhiều màu sắc sẽ được dâng lên thần hủy diệt Shiva. Rang Panchami, trong đó Rang có nghĩa là màu sắc và Panchami có nghĩa là ngày thứ 5 của tuần thứ 3, tháng Pangun, theo lịch Hindu. Lễ hội được tổ chức 5 ngày sau lễ hội màu sắc Holi.
Trong khi đó, cộng đồng theo đạo Hindu trên khắp vùng vịnh vào cuối tuần qua đã tổ chức lễ hội Holi sau 2 năm phải tạm hoãn vì đại dịch Covid-19. Tại Bahrain, những người sùng đạo đã tập trung tại ngôi đền Hindu 200 năm tuổi ở Dalton, Manam để cùng nhau ăn mừng lễ hội Holi. Một người dân tên Mohammed Elias với nhiều màu sơn trên người chia sẻ với truyền thông rằng thật tốt khi một lần nữa chúng tôi được tham gia lễ hội, trở lại cuộc sống bình thường vốn có của mình. Trong khi đó ở Dubai, hàng trăm người đã tham dự một sự kiện có tên là Color Beat Party 2023, cùng khiêu vũ và bôi màu lên nhau. Anh Sanjit Jagger, một nhân viên ban tổ chức, nói, chúng tôi cố gắng tổ chức sự kiện này để tôn vinh sự đa dạng của Dubai. Đó là mục đích của chúng tôi. Được tổ chức vào ngày trăng tròn của tháng Pangol theo lịch Hindu, lễ hội Holi đánh dấu sự kết thúc của mùa đông và sự khởi đầu của mùa xuân với hy vọng vào một mùa màng bội thu. Lễ hội này cũng kỷ niệm chiến thắng của cái thiện trước cái ác. Tin tức vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin ngày hôm nay của chúng tôi. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị. Xin kính chào và hẹn gặp lại.